Bệnh dịch tả bùng phát ở Mỹ Tây Cơ, tên từ Mexico City. Bệnh dịch tả đã bùng phát ở Mỹ Tây Cơ trong nhiều tuần qua, với 159 người bệnh đã được xác nhận tại 4 tiểu bang và thủ đô Mexico City. Bộ Y tế Mỹ Tây Cơ đang phát động chiến dịch ngăn chặn bệnh. Tiểu bang Hidalgo đang có 145 người bị bệnh và 1 người đã chết. Tại tiểu bang Mexico có 9 người chết. Tiểu bang Veracruz có 2 người chết. Tiểu bang San Luis Potosi có 1 người chết và thành phố Mexico City có 2 người chết. Bộ Y tế Mỹ Tây Cơ nói rằng 8 trong 10 người bệnh đã được chữa trị hết bệnh. Bộ trưởng Bộ Y tế bà Mercedes Juan nói rằng ngoài 159 người bị bệnh được xác định là bệnh dịch tả, còn có 3.075 người bị bệnh có triệu chứng dịch tả. Bộ trưởng Juan nói rằng chứng bệnh dịch tả ở Mỹ Tây Cơ tương tự như dịch tả đã diễn ra ở Haiti và Cuba.